Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Có nhiều cô bác, anh chị và các bạn nhắn tin với Hana là tới giờ mình vẫn chưa thành công món dâu chéo quải. Chiên xong, bánh không được phông và không có nhiều lỗ khí bên trong. Hôm nay sẵn dịp làm cho gia đình ăn nên Hana chia sẻ lại một cách tỉ mỉ nhất. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn dễ dàng thành công với món này. Trước tiên, mình sẽ lấy một cái trứng gà đánh tan. Phần trứng gà này hôm nay Hana chỉ sử dụng 30 gram. Dầu ăn thì mình sử dụng 1,5 muỗng canh dâu. Dầu này Hana dùng dầu phộng. Dầu phộng giúp cho bánh giòn và ngon hơn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không có, mình sử dụng dầu ăn bình thường cũng được. Đánh cho hỗn hợp dầu và trứng thật là hòa quyện, cho tới khi dầu không còn nổi trên mặt trứng nữa là được. Sau đó mình sẽ để qua một bên. Phần nước, Hana sử dụng 160 gram nước, thêm vào 1/2 muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê đường cát, khuấy đều cho đường và muối tan. Sau đó cho hỗn hợp trứng dầu vào nước, khuấy đều lên. Phần bột thì Hana sử dụng 300 gram bột mì đa dụng, mình sẽ cho vào rây. Bột nở thì Hana sử dụng 1 muỗng cà phê. Muối nở baking soda thì mình dùng 1/4 muỗng cà phê. Sau khi rây đều hỗn hợp bột vào tô thì cô bác, anh chị và các bạn nhớ khuấy đều hỗn hợp trứng và nước lên. Sau đó cho từ từ vào, mình vừa cho mình vừa trộn, đừng cho vào một lần kẻo bột bị nhão. Với lượng nước và trứng thì bột này rất là mềm. Vì vậy, để nhồi bột, cô bác, anh chị và các bạn nhớ đeo bao tay vào. Mình tém bột từ ngoài vào, vừa gấp vừa ấn. Làm như vậy khoảng 2 phút là được. Sau 2 phút, đậy bột lại để cho bột nghỉ thêm 30 phút nữa. Sau 30 phút, cho một ít dầu ra ngoài bàn để chống dính. Sau đó cho khối bột lên. Lần này thì cô bác, anh chị và các bạn không cần nhồi, chỉ cần dùng tay dàn mỏng bột ra. Sau đó gấp bột làm 3 theo chiều dọc và chiều ngang. Đậy bột lại, cho bột nghỉ thêm 20 phút nữa. Sau 20 phút, mình lặp lại động tác giống như lúc nãy và tiếp tục để bột nghỉ thêm 20 phút nữa.
Sau 20 phút, lần này mình không cần gập bột làm ba giống như lúc nãy. Mình chỉ cần dùng tay dàn mỏng bột ra, sau đó cuộn tròn khối bột lại và bọc kín để bột nghỉ ít nhất là 4 tiếng hoặc qua đêm. Vì Hana không có thời gian làm nên khối bột này Hana để trong tủ lạnh hơn 15 tiếng. Nếu bột cô bác, anh chị và các bạn để trong tủ lạnh, khi làm mình lấy bột ra, nhớ để bột bên ngoài ít nhất là 1 tiếng cho bột hết lạnh thì mình mới bắt đầu tạo hình. Trước khi tạo hình thì cô bác, anh chị và các bạn nhớ rải một ít bột áo chống dính phía dưới. Bột áo này mình nhớ rải kỹ, vì nếu mà mình rải không kỹ một chút, phần bột dính xuống mặt bàn mình lấy lên, phần bánh dễ bị xẹp và không nở. Đó cũng là một nguyên nhân. Bây giờ mình chỉ cần nắm 2 đầu khối bột và kéo dài ra. Phần bột này mình kéo dài ít nhất là 50 cm. Cho một ít bột áo lên phía trên để chống dính, giúp mình cán bột được dễ dàng. Phần bột áo phía trên của bác, anh chị và các bạn đừng cho nhiều quá. Nếu mà mình cho nhiều quá một chút, mình úp hai mặt bột lại không dính, chiên bánh dễ tách rời nhau. Sau đó dùng tay kéo mỏng khối bột ra theo chiều dọc khoảng 10 cm và mình dùng cây cán bột cán nhẹ nhàng thêm một lần nữa để cho bột đều và đẹp hơn. Phần này cô bác, anh chị và các bạn cũng đừng cán mạnh tay, mình cứ làm nhẹ nhàng, lăn và đẩy là được. Để cho bánh được phồng to và có nhiều lỗ khí bên trong thì mình cán bột dày 1 cm là được, đừng cán dày quá hoặc mỏng quá. Cán mỏng quá một chút mình kéo, bột không có nhiều bọt khí. Cán dày quá thì ruột bánh bị dày. Và chia bột với chiều ngang 3 cm. Để giúp bánh nở đẹp hơn thì khi chia bột xong, cô bác, anh chị và các bạn nhớ áo hai cạnh bên mình cắt lúc nãy một ít bột áo chống dính. Và mình cũng nhớ mình chia bột như thế nào, mình áo xong mình để như thế đó. Mình đừng úp ngược xuống kẻo một chút mình ghép hai mặt bột lại, bột không dính, chiên dễ bị tách rơi. Sau khi áo bột xong mình đậy lại và để qua một bên. Bây giờ mình sẽ đi đun nóng dầu ăn. Khi dầu đạt nhiệt độ khoảng 150 độ C, bây giờ mình mới dùng đũa nhúng nước và vẽ một đường chánh giữa, xen kẽ các miếng bột với nhau, một miếng dẻ và một miếng không. Và lật úp miếng không có nhúng nước lên phần miếng nhúng nước. Cô bác, anh chị và các bạn mình tiếp tục làm như vậy cho tới hết. Với công thức này, Hana làm được khoảng 7 cái bánh. Dùng đũa hoặc là bề dày của miếng cắt bột để ấn lên phần chánh giữa, kết nối hai miếng bột lại với nhau. Sau đó mình đậy bột lại để tránh bột bị khô. Nhiệt độ chiên bánh thích hợp là từ 180 tới 190 độ C.
cô bác anh chị và các bạn nếu không có nhiệt kế. Mình kiểm tra dầu bằng cách cho một ít bột vào chảo, đợi khoảng vài giây, bột nổi lên lập tức là dầu đã đạt được nhiệt độ. Dùng tay kéo nhẹ hai đầu miếng bột ra, sau đó nhẹ nhàng thả phần chánh giữa xuống trước và hai đầu bột xuống sau. Cẩn thận kẻo bị bỏng vì dầu lúc này đang sôi. Đợi một lúc. Mình sẽ đợi cho tới khi bột nổi lên mặt chảo. Lúc này dùng đũa lật liên tục mặt bột cho tới khi bột không còn nở to nữa thì mình mới bắt đầu dừng lại. Sau đó cứ 30 giây mình lật mặt bột một lần. Làm như vậy cho tới khi bánh dàn đều cả hai mặt là được. Tiếp tục lặp lại động tác như vậy cho tới khi hết phần bột còn lại. Phần dầu chiên lúc nãy cô bác anh chị và các bạn làm xong, mình để nghỉ khoảng 10 phút cho dầu nguội bớt. Sau đó mình sẽ lượt bột qua một cái rổ có lót khăn giấy để loại bỏ chất dơ. Làm như vậy thì phần dầu này mình có thể sử dụng cho lần chiên tới. Dầu nóng thì cô bác anh chị và các bạn sẽ dễ dàng lọc dầu hơn là để nguội, phần cặn dễ bám vô, khó lọc. Chỉ cần cô bác anh chị và các bạn để ý kỹ những gì Hana chia sẻ thì rất dễ thành công với món dầu chế quẩy. Bên ngoài giòn, bên trong phòng to rỗng ruột, có nhiều lỗ khí. Hy vọng cô bác anh chị và các bạn sẽ thích và thành công với món dầu chế quẩy này. Nếu thích những gì Hana chia sẻ, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và luôn thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ Sáu.